Kênh Hồ Sơ TV xin chào quý vị và các bạn. Như vậy là, tàu ngầm hạt nhân tối tân của Nga lần đầu lộ diện ở Cuba. Nhóm tàu hải quân Nga, bao gồm tàu ngầm hạt nhân đã tới cảng Havana ở Cuba vào ngày 12 tháng 6 trong một động thái dường như nhằm củng cố quan hệ giữa hai quốc gia đồng minh. Chúng ta cùng tìm hiểu về mối quan hệ thân thiết giữa Nga-Cuba. Dù Nga và Cuba không còn thân thiết như thời chiến tranh lạnh nhưng quan hệ giữa Moscow và Havana vẫn rất thân thiện. Cả hai nước đều chỉ trích các lệnh trừng phạt mà phương Tây áp lên nước còn lại và phản đối việc mở rộng tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương hay chúng ta quen gọi là NATO. Havana cũng ủng hộ quyền tự vệ của Nga trước NATO nhưng lại không ủng hộ việc Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt vào năm 2022. Từ quan điểm của Cuba, Nga là đối tác quan trọng trong việc đảm bảo sự ổn định trong nước và kinh tế tại quốc đảo bị cô lập này. Năm 2014, Moscow đã xóa 90% trong số 35,2 tỷ đô la Mỹ tiền Cuba nợ Liên Xô. Như vậy là chúng ta sơ bộ đã biết tình giao hảo giữa hai đất nước này. Một đội gồm 4 tàu hải quân Nga đã đến Cuba vào ngày 12 tháng 6 theo giờ địa phương, để tham gia cuộc tập trận hải quân ở vùng biển Caribe kéo dài đến ngày 17 tháng 6. Đáng chú ý, trong đội tàu hải quân Nga đến Cuba lần này có tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân Kazan. Mặc dù không mang vũ khí hạt nhân nhưng tàu có khả năng bắn tên lửa hành trình Caliber có tầm bắn lên tới 2.500 km và có thể được trang bị đầu đạn hạt nhân. Cạnh đó còn có tàu khu trục Donok-Voskov mang tên lửa siêu thanh Tokon mà Điện Kremlin cho biết có khả năng mang đầu đạn hạt nhân. Các tàu này sẽ được tàu chở dầu tiếp nhiên liệu Akademik Pasin và tàu kéo Nikolai Chiker hỗ trợ. Cuba cho biết không có chiếc tàu nào của Nga tham gia tập trận mang theo vũ khí hạt nhân. Mỹ cũng đã nói rằng cuộc tập trận này không gây ra mối đe dọa trực tiếp cho Mỹ. Tàu tên lửa Donok-Voskov đi đầu trong đội tàu Nga khi tới cảng Havana. Tàu bắn 21 phát đạn pháo theo nghi thức và phía Cuba cũng đáp lễ bằng cách loạt đại bác bắn từ một pháo đài được xây dựng vào thế kỷ 18. Tàu tên lửa Donok-Voskov là một trong những tàu chiến mặt nước hiện đại nhất của Hải quân Nga hiện nay. Tàu ngầm hạt nhân Kazan di chuyển ngay phía sau, tiếp đó là hai tàu hỗ trợ và hậu cần. Người dân Cuba từ sáng sớm đã xếp hàng dọc khu vực ven biển để xem đội tàu Nga cập cảng. Một số người dân Cuba nói rằng họ chưa thấy từng tàu ngầm nào cập cảng Havana trước đây. Đây cũng là lần hiếm hoi tàu ngầm hạt nhân Kazan của Nga lộ diện trong chuyến hành trình dài ngày. Tàu mới được Nga đưa vào biên chế hải quân năm 2021. Động thái này dường như thể hiện sức mạnh quân sự của Nga, cũng như nhằm củng cố mối quan hệ đồng minh với Cuba. Tàu ngầm hạt nhân tối tân lớp Yasen M của Nga sẽ ở lại Cuba trong 5 ngày. Vị trí của tàu hiện tại cách bang Florida của Mỹ khoảng 144 km. Tàu tên lửa Donok-Voskov chỉ có lượng dã nước tối đa 5.400 tấn, nhưng được trang bị nhiều vũ khí tầm xa, có năng lực tác chiến chống ngầm và phòng không, phù hợp để thực hiện các nhiệm vụ dài ngày. Còn tàu ngầm hạt nhân Kazan mới cập cảng Cuba là mẫu tàu ngầm tương đối mới, tạo ra mối lo ngại với Mỹ và NATO vì khả năng vận hành yên tĩnh và tấn công tầm xa đáng kể. Kazan là một trong số 3 tàu ngầm hạt nhân lớp Yasen M được Nga hạ thủy cho đến nay. Tàu có kích thước nhỏ hơn các tàu lớp Yasen và được trang bị một lò phản ứng hạt nhân hoạt động yên tĩnh hơn. Tàu được cho là có thể bí mật di chuyển qua Đại Tây Dương mà các lực lượng Mỹ và NATO không hề hay biết, cũng như có khả năng phóng tên lửa tầm xa một cách nhanh chóng. Tàu ngầm Kazan được trang bị tên lửa chống hạm Onyx, tên lửa hành trình Caliber và tên lửa siêu vượt âm Zircon. Năm 2021, Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh Hoàng gia Anh công bố báo cáo cho biết, các tàu ngầm lớp Yasen M Nga được thiết kế cho các nhiệm vụ tấn công tầm xa thay vì vai trò ngăn chặn các tuyến liên lạc trên biển. Cũng trong năm 2021, tướng không quân Mỹ Glenn Van Herk đánh giá tàu ngầm lớp Yasen M của Nga có phạm vi tấn công vươn tới các vùng ven biển của Mỹ, đe dọa các cơ sở hạ tầng trọng yếu trong trường hợp leo thang căng thẳng. Tướng Van Herk cùng một số quan chức Mỹ nói tàu ngầm lớp Yasen M của Nga có năng lực tương đương tàu ngầm hạt nhân Mỹ, và sự hiện diện của các tàu này ở vùng biển gần Mỹ là một mối lo ngại đối với Washington. Việc Nga đưa tàu đến Cuba là có ý đồ gì? Thực chất Nga muốn nắn gân Mỹ nhưng không muốn leo thang. Mặc dù địa điểm diễn ra cuộc tập trận này có thể gợi lại ký ức về cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba năm 1962 khi Nga và Mỹ đã tiến tới bờ vực của một cuộc chiến thế giới thứ ba, nhưng các chuyên gia nói với tờ Moscow Times rằng động thái này của Nga chỉ nhằm mục đích cảnh báo phương Tây chứ không muốn leo thang căng thẳng. Ông Emmanuel Pietrobon, nhà phân tích chuyên về Mỹ Latin và không gian hậu Xô Viết,
nói với tờ Moscow Times, Cuba là đối tác quan trọng nhất của Nga ở Tây bán cầu, xét từ quan điểm địa chính trị và địa chiến lược. Theo ông Pietrobon, vị trí địa lý của hòn đảo này rất gần với Mỹ khiến Cuba trở thành một địa điểm thuận lợi để Nga có thể tiến hành chiến tranh điện tử chống lại các mục tiêu của Mỹ và thu thập thông tin tình báo bằng cách chặn tín hiệu từ Hải quân Mỹ và các trung tâm chỉ huy của lực lượng này. Điều này thể hiện Nga đang cố gắng tăng cường quan hệ với Cuba và các đối tác thân thiện xa xôi, bao gồm Venezuela. Cuộc tập trận lần này giữa Nga và Cuba không có gì mới, khi chúng được tổ chức thường niên từ năm 2013 đến năm 2020. Điều này có nghĩa là Washington coi việc các tàu Nga ghé Cuba là điều thường lệ. Ý nghĩa của sự hiện diện quân sự này của Nga tại Cuba về cơ bản không khác so với trước đây. Nga muốn chứng tỏ rằng hải quân của họ có khả năng vượt đại dương và đến bờ biển Florida, ông Pietrobon nói. Còn chuyên gia an ninh và quan hệ quốc tế Mark Sleboda cho rằng quyết định gửi tàu Nga đến Cuba đang cho Mỹ trải nghiệm những gì Mỹ đã làm với một số nước trên thế giới, hãng thông tấn Sputnik đưa tin. Theo ông Sleboda, Mỹ thường tiến hành những hoạt động mà Mỹ gọi là tự do hàng hải, và thường cho tàu chiến di chuyển, tập trận ngoài khơi bờ biển Nga, Trung Quốc, Triều Tiên và Iran như một sự răn đe nằm trong chính sách ngăn chặn của Washington. Do đó, việc các tàu hải quân Nga tới Cuba là một lời nhắc nhở với Mỹ rằng cả hai bên có thể chơi trò chơi này. Còn Mỹ thì đang nghĩ gì và đánh giá sao về vấn đề này? Xin mời quý vị và các bạn tiếp tục cùng kênh Hồ Sơ TV tìm hiểu về nội dung này. Và ngay sau khi các tàu chiến Nga cập cảng Cuba, Lầu Năm Góc lên tiếng. Lầu Năm Góc hạ thấp tầm quan trọng của việc 4 tàu hải quân Nga đến Cuba hôm 12 tháng 6 dù thừa nhận các tàu hải quân Mỹ tích cực theo dõi tàu Nga trên đường đến cảng Havana. Tại cuộc họp báo của Lầu Năm Góc, người phát ngôn Sabrina Singh lưu ý rằng việc này đã xảy ra nhiều lần trong nhiều năm, song cũng xác nhận lực lượng quân sự của Mỹ đã theo dõi các tàu của Nga trên đường tới Cuba. Bà Sabrina Singh, Phó Thư ký báo chí Lầu Năm Góc, hôm 12 tháng 6 cho hay, chúng tôi đang theo dõi kế hoạch của Nga về vấn đề này. 6 tàu chiến của Hải quân Mỹ, Canada và Pháp theo dõi quá trình quá cảnh của các tàu Nga tới Cuba, gồm các tàu khu trục của Hải quân Mỹ USS Donald Cook, USS Delbert Black, USS Charleston, tàu tuần duyên Mỹ Cutterstone, tàu khu trục HMCS Ville de Quebec của Canada và tàu khu trục lớp Lafayette của Pháp. Bà Singh nói, không có gì ngạc nhiên khi chúng tôi thấy họ thực hiện những chuyến thăm cảng kiểu này trước đây và đây là những chuyến thăm hải quân thường lệ mà chúng tôi từng chứng kiến dưới thời các chính quyền khác nhau. Theo đài ABC News, bà Singh khẳng định Mỹ liên tục giám sát bất kỳ tàu nước ngoài nào hoạt động gần lãnh hải Mỹ. Một quan chức Mỹ cho rằng các tàu Nga chưa bao giờ đến gần bờ biển Mỹ khi đi qua Đại Tây Dương. Bề ngoài thì Hoa Kỳ nói vậy, chứ thực tế cái cường quốc số một thế giới này đang tỏ ra quan ngại. Nhìn vào thực tế chúng ta sẽ thấy khi tàu ngầm hạt nhân USS Helena hôm 13 tháng 6 đã tới căn cứ Mỹ ở vịnh Guantanamo, Cuba, một ngày sau khi đội tàu chiến Nga tới cảng Havana, truyền thông Mỹ mô tả sự xuất hiện của tàu USS Helena là động thái, phô trương sức mạnh, nhằm đáp trả việc các tàu chiến Nga hiện diện gần vùng bờ biển Mỹ. Tàu ngầm hạt nhân USS Helena dài 110 mét, có lượng dán nước tối đa 6.200 tấn, bằng một nửa tàu ngầm hạt nhân Kazan của Nga mới cập cảng Havana. Tàu USS Helena được trang bị 10 ống phóng tên lửa hành trình Tomahawk có tầm bắn lên tới 3.100 km hoặc tên lửa chống hạm Harpoon tầm bắn 170 km. Tàu có 4 ống phóng ngư lôi để đối phó tàu ngầm đối phương và được trang bị một hệ thống giải mìn. Tàu ngầm hạt nhân USS Helena của Mỹ và tàu ngầm hạt nhân Kazan của Nga đang hiện diện ở Cuba đều sở hữu năng lực tấn công tầm xa trên đất liền và năng lực tấn công tàu mặt nước. Tàu Nga neo ở cảng Havana, phía tây bắc Cuba, còn tàu Mỹ neo ở vịnh Guantanamo, phía đông nam Cuba. Vịnh Guantanamo là nơi có cảng nước sâu rộng nhất ở phía đông nam Cuba. Cấu trúc địa hình, với những ngọn đồi dốc đứng bao quanh, đã khiến vịnh trở nên tách biệt. Trong lịch sử, Cuba từng là thuộc địa của Tây Ban Nha cho đến khi chiến tranh Mỹ-Tây Ban Nha nổ ra. Kết thúc chiến tranh, vịnh Guantanamo trở thành nơi Mỹ đặt căn cứ hải quân. Sau khi Cuba giành độc lập, năm 1903, hai nước ký hiệp ước cho phép Washington tiếp tục sử dụng Guantanamo làm căn cứ hải quân. Thỏa thuận còn được ký lại vào năm 1934 với điều khoản Mỹ có quyền thuê vịnh Guantanamo cho đến khi Washington chủ động từ bỏ cơ sở này. Vâng, chỉ từng đó thôi chúng ta thấy, người Mỹ từ trước đến nay vẫn luôn dè chừng người Nga. Có thể nói đây là hai cường quốc của thế giới, người Nga họ đang dần rào ra thế đa cực chứ không còn đơn cực như trước nữa.
Chúng ta sẽ cùng chờ đợi tiếp tục diễn biến giữa hai cường quốc này cùng với Trung Quốc, một thế lực nữa để tạo thành thế kiềng ba chân trên hành tinh này.